Bản tin đặc biệt, cuộc gặp Putin-Trump, cơ hội cho một trật tự mới. Thụy Sĩ, ngày 20 tháng 10 năm 2025, cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và Tổng thống Mỹ Donald J. Trump, người được cho là ứng viên hàng đầu trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2024 đã diễn ra tại Geneva với sự theo dõi sát sao của truyền thông toàn cầu. Cuộc gặp kéo dài hơn 4 giờ, bao gồm một phiên họp kín và một cuộc họp báo chung ngắn gọn. Nội dung tập trung vào 3 trục chính: chiến sự Ukraine, trừng phạt kinh tế và trật tự toàn cầu sau thời kỳ căng thẳng Mỹ-Nga. Phần Y trích nội dung của hội đàm giả định. Open quote, Trump: Tôi từng nói rồi, nếu tôi còn là tổng thống, chiến tranh Ukraine đã không xảy ra. Nhưng giờ đây, chúng ta hãy nói thẳng, làm sao chúng ta chấm dứt nó theo cách có lợi cho cả hai bên. Close quote, dịch qua thông dịch viên. Nếu ông muốn hòa bình, hãy thừa nhận thực tế mới. Crimea và Donbass là của Nga, người dân ở đó đã chọn tương lai. Close quote, open quote. Trump: Tôi không thể công nhận điều đó công khai, ông biết mà. Nhưng nếu có một hình thức trung gian, ví dụ như vùng tự trị được quốc tế giám sát, thì sao? Open quote. Tôi sẵn sàng để các bên trung lập giám sát việc tái thiết, nhưng chủ quyền là điều không thương lượng. Open quote. Còn việc dỡ bỏ trừng phạt, tôi nghĩ nếu chiến sự kết thúc, Quốc hội Mỹ sẽ khó cản tôi nếu tôi tái đắc cử. Nga không cầu xin, nhưng chúng tôi biết thương lượng là nghệ thuật, và ông là người biết điều đó. Chủ đề, kết quả tạm thời, khả năng hiện thực. Ukraine, cùng thảo luận phương án ngừng bắn có giám sát quốc tế. Trung bình vùng lãnh thổ tranh chấp không thống nhất, nhưng gợi ý vùng trung gian, thấp đến trung bình. Trừng phạt kinh tế, Trump đề xuất lộ trình dỡ bỏ từng phần nếu chiến sự hạ nhiệt. Trung bình cao. Kiểm soát vũ khí, đồng thuận khởi động lại đàm phán START mới, cao nếu có tiến triển. Truyền thông và chính trị, cả hai dùng sự kiện để củng cố hình ảnh cá nhân. Rất cao. Phát biểu họp báo chung open quote, Trump: Chúng tôi không đồng ý mọi thứ, nhưng chúng tôi đồng ý rằng chiến tranh không phải là con đường duy nhất. Tôi hy vọng những người đang ngồi ở Nhà Trắng hiện nay đang theo dõi. Close quote. Open quote. Putin: Nga chưa từng từ chối đối thoại. Nếu Mỹ sẵn sàng đối thoại trên tinh thần công bằng, chúng tôi sẽ hợp tác. Close quote. Phản ứng quốc tế EU và NATO, cảnh giác và lo ngại về khả năng Trump nhượng bộ Nga. Ukraine, lo ngại Washington sẽ giảm hỗ trợ nếu Trump đắc cử. Trung Quốc, theo dõi sát để tính toán chiến lược riêng ở châu Á, Thái Bình Dương. Dư luận Mỹ bị chia rẽ, phe Cộng hòa ca ngợi vai trò người hòa giải, phe Dân chủ cảnh báo Trump đang phá hoại đồng minh. Kết luận: cuộc gặp không tạo ra đột phá ngay lập tức, nhưng mở ra khả năng thiết lập là một thỏa thuận ngầm nếu Trump trở lại Nhà Trắng. Dù còn nhiều trở ngại, đây có thể là bước đi đầu tiên trong việc tái thiết quan hệ Mỹ-Nga sau một thời gian dài căng thẳng và đối đầu. Cuộc gặp giữa hai tổng thống Vladimir Putin và Donald Trump Mỹ, nếu diễn ra trong bối cảnh hiện nay hoặc tương lai gần, sẽ mang nhiều ý nghĩa địa chính trị quan trọng. Tuy nhiên, kết quả đạt được còn phụ thuộc rất nhiều vào bối cảnh chính trị, mục tiêu cá nhân và lợi ích quốc gia của hai bên. Dưới đây là đánh giá tổng quát về những điều có thể đạt được và những giới hạn của cuộc gặp này. Những điều có thể đạt được. 1. Hạ nhiệt căng thẳng ngoại giao và quân sự. Cuộc gặp có thể mở đường cho giảm căng thẳng giữa Nga và phương Tây, đặc biệt là trong bối cảnh xung đột Ukraine. Có thể đạt được một thỏa thuận ngừng bắn tạm thời, hoặc ít nhất là cam kết không leo thang. 2. Khôi phục hoặc mở rộng hợp tác kinh tế. Hai bên có thể tái khởi động một số kênh thương mại song phương đã bị đóng băng do các lệnh trừng phạt. Trump nổi tiếng với xu hướng thực dụng trong kinh tế, có thể xem xét giảm trừng phạt để đổi lấy lợi ích Mỹ. 3. Hợp tác về an ninh toàn cầu. Hai bên có thể tìm điểm chung trong chống khủng bố, kiểm soát vũ khí hạt nhân, hiệp ước START hoặc ổn định khu vực Trung Đông. Hợp tác trong không gian mạng, kiểm soát AI quân sự, nếu cả hai có lợi ích song song. 4. Cải thiện hình ảnh cá nhân và quốc gia. Trump có thể dùng cuộc gặp như một đòn bẩy chính trị trong nước, nếu đang tranh cử hoặc tái đắc cử, cho thấy ông dàn xếp được với Nga. Putin sẽ củng cố vị thế quốc tế, cho thấy Nga không bị cô lập. Những điều khó có thể đạt được. Một thỏa thuận về Ukraine, Nga có thể yêu cầu Mỹ công nhận một số vùng lãnh thổ đã sáp nhập, điều này rất khó được chấp nhận về mặt chính trị quốc tế. Mỹ khó có thể bỏ rơi Ukraine hoàn toàn nếu vẫn muốn giữ vai trò lãnh đạo trong NATO. 2. Giải quyết toàn diện vấn đề trừng phạt. Mỹ có hệ thống pháp lý phức tạp và quốc hội cũng có tiếng nói mạnh mẽ. Trump không thể đơn phương dỡ bỏ tất cả trừng phạt mà không gây phản ứng dữ dội trong nước. 3. Khó thiết lập liên minh lâu dài. Mỹ và Nga có mâu thuẫn chiến lược cốt lõi. NATO ảnh hưởng ở châu Âu, châu Á, Trung Đông. Trump có thể mềm mỏng hơn, nhưng quan hệ song phương vẫn thiếu niềm tin lâu dài. Kết luận, cuộc gặp Putin, Trump có thể đạt được điều gì? Lĩnh vực khả năng đạt được, mức độ ảnh hưởng. Giảm căng thẳng ngoại giao, cao, trung bình. Hợp tác kinh tế có chọn lọc, trung bình thấp DB. Hợp tác an ninh chống khủng bố, giải pháp cho Ukraine thấp, cao nếu xảy ra, dỡ bỏ trừng phạt toàn diện, rất thấp, rất cao nếu xảy ra.